Cô giáo Mignon chào mừng các bạn và các em đến với bài học mới. Bài 20: Quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin. Trong bài này chúng ta sẽ đi tìm hiểu 3 nội dung. Một là một số quy định cơ bản của pháp luật về quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin. Hai là hậu quả của hành vi vi phạm quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin. Và ba là trách nhiệm của học sinh trong việc thực hiện quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin. Các em cùng tìm hiểu vào nội dung 1. Một số quy định cơ bản của pháp luật về quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin. A nhỏ, quyền tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin. Em hãy đọc các thông tin và trường hợp trong sách giáo khoa trang 129 và 130 để trả lời câu hỏi. Thông tin 1. Hiến pháp năm 2013, Điều 25. Công dân có quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí, tiếp cận thông tin, hội họp, lập hội, biểu tình. Việc thực hiện các quyền này do pháp luật quy định. Thông tin 2. Luật báo chí năm 2016, Điều 10. Quyền tự do báo chí của công dân. 1. Sáng tạo tác phẩm báo chí. 2. Cung cấp thông tin cho báo chí. 3. Phản hồi thông tin trên báo chí. 4. Tiếp cận thông tin báo chí. 5. Liên kết với cơ quan báo chí thực hiện sản phẩm báo chí. Và 6 là in phát hành báo in. Điều 11. Quyền tự do ngôn luận trên báo chí của công dân. 1. Phát biểu ý kiến về tình hình đất nước và thế giới. 2. Tham gia ý kiến xây dựng và thực hiện đường lối chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước. 3. Góp ý kiến, phê bình, kiến nghị, khiếu nại, tố cáo trên báo chí đối với các tổ chức của Đảng, cơ quan nhà nước, tổ chức chính trị xã hội, tổ chức chính trị xã hội nghề nghiệp, tổ chức xã hội nghề nghiệp và các tổ chức cá nhân khác. Thông tin 3. Luật tiếp cận thông tin năm 2016, Điều 8. Quyền và nghĩa vụ của công dân trong việc tiếp cận thông tin. 1. Công dân có quyền A. Được cung cấp thông tin đầy đủ, chính xác, kịp thời. B. Khiếu nại, khởi kiện, tố cáo hành vi vi phạm pháp luật và tiếp cận thông tin. Thông tin 4. Sau khi Hiến pháp năm 2013 được ban hành, ông Tờ đã viết bài bày tỏ sự ủng hộ và đưa ra những phân tích đánh giá tích cực về vai trò, nội dung của Hiến pháp. Bài viết của ông Tờ được đăng tải trên nhiều tờ báo uy tín, đã góp phần tuyên truyền phổ biến những quy định của Hiến pháp đến với mọi công dân. Thông tin 5. Những năm qua, trường Trung học phổ thông A có nhiều học sinh đạt thành tích xuất sắc trong các kỳ thi học sinh giỏi quốc gia và thi đại học. Nhiều nhà báo đã về trường phỏng vấn các thầy cô và học sinh để đưa tin, viết bài bày tỏ sự ngưỡng mộ và khen ngợi đối với ngôi trường có bề dày truyền thống dạy và học này. Thông tin 6. Sắp tới, P dự định sẽ đăng ký tham dự kỳ thi đánh giá năng lực của trường Đại học K với mong muốn sẽ trở thành sinh viên của ngôi trường nổi tiếng này. P đã chủ động tìm kiếm tài liệu ôn tập và liên hệ trực tiếp với cán bộ của trường để được cung cấp thông tin, hướng dẫn thủ tục liên quan nhằm đảm bảo việc tham gia kỳ thi sẽ diễn ra thuận lợi và có kết quả tốt. Câu hỏi như sau. Câu hỏi 1. Các chủ thể trong trường hợp 4, 5 và 6 đã thực hiện quyền tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin như thế nào? Câu hỏi 2. Theo em, công dân có những quyền gì về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin? Em hãy nêu ví dụ về việc thực hiện tốt quyền này trong cuộc sống. Trả lời. Ở trường hợp 4, ông Tờ đã thực hiện quyền bằng việc viết bài bày tỏ sự ủng hộ, đưa ra những phân tích, đánh giá tích cực về vai trò, nội dung hiến pháp, góp phần tuyên truyền phổ biến những quy định của pháp luật. Ở trường hợp 5, các nhà báo đã thực hiện quyền bằng việc đến trường Trung học phổ thông A, phỏng vấn thầy cô, học sinh để đưa tin, viết bài bày tỏ sự ngưỡng mộ khen ngợi với trường. Và ở thông tin 6, P đã thực hiện quyền bằng việc chủ động tìm kiếm tài liệu ôn tập và liên hệ trực tiếp với cán bộ của trường Đại học K để được cung cấp thông tin, hướng dẫn thủ tục liên quan nhằm đảm bảo việc tham gia kỳ thi sẽ diễn ra thuận lợi và có kết quả tốt. Trả lời câu hỏi 2. Công dân có những quyền về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin, như được tự do phát biểu ý kiến, bày tỏ quan điểm của mình trên các lĩnh vực của đời sống xã hội.
được tham gia ý kiến xây dựng và thực hiện đường lối, chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, được sáng tạo tác phẩm báo chí, tiếp cận thông tin báo chí, phản hồi thông tin, cung cấp thông tin cho báo chí, được cung cấp đầy đủ, chính xác, kịp thời các thông tin cần thiết để phục vụ cho cuộc sống, được quyền khiếu nại, tố cáo các hành vi vi phạm pháp luật về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin. Ví dụ, học sinh chủ động tìm kiếm thông tin tài liệu phục vụ cho việc học tập trên mạng Internet. Học sinh chia sẻ bài viết, chia sẻ kinh nghiệm việc học ngoại ngữ tốt đăng lên mạng xã hội. Rồi học sinh viết bài, quay các clip quảng bá du lịch, ẩm thực địa phương để đăng lên mạng. Từ đó chúng ta rút ra kết luận: công dân có quyền tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin theo quy định của pháp luật. Được tự do phát biểu ý kiến, bày tỏ quan điểm của mình trên các lĩnh vực của đời sống xã hội. Được tham gia ý kiến xây dựng và thực hiện đường lối, chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước. Được sáng tạo tác phẩm báo chí, tiếp cận thông tin báo chí, phản hồi thông tin, cung cấp thông tin cho báo chí. Được cung cấp đầy đủ, chính xác, kịp thời các thông tin cần thiết để phục vụ cho cuộc sống. Được quyền khiếu nại, tố cáo các hành vi vi phạm pháp luật về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin. Vậy công dân có nghĩa vụ gì về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin? Chúng ta tìm hiểu tiếp sang phần B. B. Nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin. Em hãy đọc các thông tin và trường hợp trong sách giáo khoa trang 130, 131 và 132 để trả lời câu hỏi. Thông tin 1. Luật báo chí năm 2016, điều 9. Các hành vi bị nghiêm cấm. 1. Đăng phát thông tin chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam có nội dung: A. Xuyên tạc, phỉ báng, phủ nhận chính quyền nhân dân. B. Bịa đặt, gây hoang mang trong nhân dân. 2. Đăng phát thông tin có nội dung: A. Gây chia rẽ các tầng lớp nhân dân, giữa nhân dân với chính quyền nhân dân, với lực lượng vũ trang nhân dân, với tổ chức chính trị xã hội. B. Gây hằn thù, kỳ thị, chia rẽ, ly khai dân tộc, xâm phạm quyền bình đẳng trong cộng đồng của các dân tộc Việt Nam. 4. Xuyên tạc lịch sử, phủ nhận thành tựu cách mạng, xúc phạm dân tộc, anh hùng dân tộc. 5. Tiết lộ thông tin thuộc danh mục bí mật nhà nước, bí mật đời tư của cá nhân và bí mật khác theo quy định của pháp luật. 8. Thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự, nhân phẩm của cá nhân, quy kết tội danh khi chưa có bản án của tòa án. 9. Thông tin ảnh hưởng đến sự phát triển bình thường về thể chất và tinh thần của trẻ em. Thông tin 2. Luật tiếp cận thông tin năm 2016, điều 8. Quyền và nghĩa vụ của công dân trong việc tiếp cận thông tin. 2. Công dân có nghĩa vụ: A. Tuân thủ quy định của pháp luật về tiếp cận thông tin. B. Không làm sai lệch nội dung thông tin đã được cung cấp. C. Không xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của cơ quan tổ chức hoặc của người khác khi thực hiện quyền tiếp cận thông tin. Thông tin 3. Anh D là phóng viên của tòa soạn báo S. Anh thường xuyên được lãnh đạo cơ quan giao nhiệm vụ tìm hiểu thông tin và viết bài ở nhiều địa phương. Trong quá trình làm việc, anh luôn tuân thủ đạo đức của người làm báo, thực hiện đúng các quy định của luật báo chí và các quy định của pháp luật có liên quan, thu thập, xác minh thông tin cẩn thận để cung cấp cho độc giả những nội dung bổ ích, phản ánh trung thực, khách quan tình hình đất nước và nguyện vọng chính đáng của nhân dân. Thông tin 4. Gần đây thấy một số bạn trong lớp liên tục có những thắc mắc về việc đăng ký nguyện vọng xét tuyển đại học, nên lớp trưởng V đã chủ động tìm hiểu các quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo về vấn đề này để chia sẻ lại với các bạn. Các thông tin đều được V xác minh và có căn cứ rõ ràng, đảm bảo tính chính xác, tránh những nhầm lẫn có thể xảy ra. Câu hỏi 1. Các chủ thể trong trường hợp 3 và 4 đã thực hiện nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin như thế nào? Câu hỏi 2. Nêu ví dụ về việc thực hiện tốt các nghĩa vụ về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin. Trả lời câu hỏi 1. Ở trường hợp 3, anh D đã thực hiện nghĩa vụ công dân bằng việc tuân thủ đạo đức người làm báo, thực hiện đúng các quy định pháp luật có liên quan, thu thập, xác minh thông tin chính xác để cung cấp những nội dung trung thực, khách quan tình hình đất nước và nguyện vọng chính đáng của nhân dân. Ở trường hợp 4, lớp trưởng V đã thực hiện nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin
bằng việc tìm hiểu, xác minh các thông tin có căn cứ rõ ràng và đảm bảo tính chính xác của thông tin trước khi chia sẻ lại với các bạn trong lớp. Trả lời câu hỏi 2. Ví dụ, không viết bài có nội dung tiêu cực, chống phá chính quyền đăng tải trên các trang mạng xã hội. Không thực hiện các hành vi xâm nhập trái phép để thu thập thông tin mật của các cơ quan nhà nước. Không tiếp cận những thông tin có nội dung tiêu cực, phản động, chống phá nhà nước. Không tiếp cận trái phép những thông tin riêng tư của người khác. Từ đó chúng ta rút ra kết luận, công dân có nghĩa vụ tuân thủ các quy định của hiến pháp và pháp luật về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin. Trung thành với Tổ quốc và bảo vệ Tổ quốc trong quá trình thực hiện quyền tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin. Chịu trách nhiệm về những phát biểu, bài viết, thông tin mà mình cung cấp. Thông tin trung thực về tình hình đất nước và thế giới. Không làm sai lệch nội dung thông tin đã được cung cấp. Không xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức hoặc của người khác khi thực hiện quyền tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin. Không lợi dụng quyền tự do ngôn luận, báo chí để xâm phạm đến an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, quyền và lợi ích hợp pháp của nhà nước, cơ quan, tổ chức và cá nhân. Vậy hậu quả của hành vi vi phạm quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin như thế nào? Chúng ta tìm hiểu tiếp sang phần 2. 2 nhỏ, hậu quả của hành vi vi phạm quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin. Các em hãy đọc các thông tin và trường hợp trong sách giáo khoa trang 132 và 133 để trả lời câu hỏi. Thông tin 1. Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, Điều 167, tội xâm phạm quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí, tiếp cận thông tin, quyền biểu tình của công dân. 1. Người nào dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực hoặc thủ đoạn khác cản trở công dân thực hiện quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí, tiếp cận thông tin, quyền biểu tình của công dân đã bị xử lý kỷ luật hoặc bị xử phạt vi phạm hành chính về một trong các hành vi này mà còn vi phạm thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 2 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm. 2. Phạm tội một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 1 năm đến 5 năm. A. Có tổ chức. B. Lợi dụng chức vụ, quyền hạn. C. Gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự an toàn xã hội. 3. Người phạm tội còn có thể bị cấm đảm nhiệm chức vụ từ 1 năm đến 5 năm. Thông tin 2. Thấy M đăng tải thông tin có nội dung sai lệch lên mạng xã hội. C. Bạn thân của M vội gọi điện khuyên bạn nên xóa bài viết để tránh những hậu quả không tốt. C. Giải thích cho M hiểu việc đăng tải thông tin có thể làm cho nhiều người hiểu nhầm, gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng xấu đến trật tự an toàn xã hội và M có thể bị xử phạt theo quy định của pháp luật. Thông tin 3. Sau khi được cán bộ chi cục thuế địa phương cung cấp thông tin và hướng dẫn thủ tục hoàn thuế, A về phổ biến lại cho các nhân viên trong công ty để mọi người thực hiện. Tuy nhiên, do nhầm lẫn, A đã cung cấp sai thông tin về thời gian thực hiện thủ tục khiến cho một số nhân viên chậm trễ, không hoàn tất hồ sơ và không nhận được tiền hoàn thuế theo đúng quy định của pháp luật. Câu hỏi 1. Em hãy cho biết trường hợp 2 và 3 đề cập đến những hậu quả gì của hành vi vi phạm quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin. Câu hỏi 2. Theo em, ngoài những hậu quả đã được đề cập trong trường hợp trên, hành vi vi phạm quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin còn có thể dẫn đến những hậu quả nào khác? Nêu ví dụ minh họa. Trả lời câu hỏi 1. Ở thông tin 1 đề cập đến hậu quả pháp lý, xử lý kỷ luật, xử phạt vi phạm hành chính, phạt cải tạo không giam giữ, phạt tù, cấm đảm nhiệm chức vụ và hậu quả gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự an toàn xã hội của hành vi vi phạm quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin. Ở trường hợp 2, đề cập đến hậu quả khiến mọi người hiểu nhầm, gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng xấu đến trật tự an toàn xã hội, có thể khiến người vi phạm bị xử phạt về hành vi đăng tải thông tin có nội dung sai lệch lên mạng xã hội. Ở trường hợp 3, đề cập đến hậu quả gây chậm trễ công việc và gây thiệt hại kinh tế cho người khác của hành vi cung cấp sai thông tin. Trả lời câu hỏi 2. Ngoài những hậu quả đã được đề cập trong trường hợp trên, hành vi vi phạm quyền và nghĩa vụ công dân
về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin còn có thể dẫn đến những hậu quả tiêu cực như xâm phạm quyền tự do, quyền dân chủ của công dân, ảnh hưởng trật tự quản lý hành chính nhà nước, ảnh hưởng đến hoạt động bình thường của cơ quan nhà nước, có thể ảnh hưởng đến sức khỏe, tinh thần, danh dự, uy tín của công dân. Người thực hiện hành vi vi phạm quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận, báo chí, tiếp cận thông tin, tùy theo tính chất, mức độ vi phạm, có thể bị xử lý kỷ luật, xử lý hành chính, truy cứu trách nhiệm hình sự và phải bồi thường thiệt hại nếu có theo quy định của pháp luật. Vậy học sinh có trách nhiệm như thế nào trong việc thực hiện quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin? Chúng ta tìm hiểu tiếp sang nội dung thứ 3. 3 nhỏ, trách nhiệm của học sinh trong việc thực hiện quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin. Em hãy đọc các thông tin và trường hợp trong sách giáo khoa trang 133 và 134 để trả lời câu hỏi. Thông tin 1. Luật Thanh niên năm 2020, Điều 13, trách nhiệm đối với nhà nước và xã hội. 1 là gương mẫu chấp hành chính sách pháp luật và thực hiện nghĩa vụ công dân. 2 là tham gia giữ trật tự an toàn xã hội, quốc phòng, an ninh quốc gia. 3 là chủ động đề xuất ý tưởng, sáng kiến trong quá trình xây dựng chính sách pháp luật, tham gia quản lý nhà nước và xã hội. 4. Tích cực tham gia tuyên truyền, vận động nhân dân thực hiện hiến pháp và pháp luật. Thông tin 2. Vừa qua, Ủy ban Nhân dân thành phố Hát đã phối hợp với một số cơ quan tổ chức trên địa bàn tổ chức hội nghị giải pháp quản lý rác thải sinh hoạt và bảo vệ môi trường bền vững. Tham dự hội nghị, một số học sinh là đại biểu của đoàn thanh niên đã tích cực phát biểu bày tỏ quan điểm của bản thân và đóng góp nhiều ý kiến tích cực. Thông tin 3. Sau bữa tối, bố mẹ thường yêu cầu C vào học bài ngay, dù C rất muốn theo dõi chương trình thời sự. Sau khi suy nghĩ, C quyết định tìm cơ hội bày tỏ mong muốn của mình với bố mẹ. C giải thích cho bố mẹ hiểu mình chỉ xem một số chương trình trên TV để có thêm kiến thức về các lĩnh vực của cuộc sống, phục vụ cho việc học tập. Bố mẹ C nghe vậy liền vui vẻ đồng ý. Câu hỏi 1. Các học sinh trong trường hợp 2 và 3 đã làm gì để thực hiện quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin? Câu hỏi 2. Theo em, học sinh có trách nhiệm như thế nào trong việc thực hiện quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin? Trả lời câu hỏi 1. Ở trường hợp 2, các học sinh đã thực hiện quyền và nghĩa vụ bằng việc tích cực phát biểu, bày tỏ quan điểm của bản thân và đóng góp nhiều ý kiến tích cực khi tham dự hội nghị do Ủy ban thành phố Hát đã phối hợp với một số cơ quan, tổ chức trên địa bàn. Ở trường hợp 3, C đã thực hiện quyền và nghĩa vụ bằng việc tìm cơ hội bày tỏ mong muốn được theo dõi chương trình thời sự của mình với bố mẹ, giải thích cho bố mẹ hiểu mình chỉ xem một số chương trình trên TV để có thêm kiến thức. Trả lời câu hỏi 2. Trách nhiệm của học sinh là tích cực học tập, tìm hiểu và nắm rõ các quy định của pháp luật về quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin. Tích cực chủ động thực hiện quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin bằng những việc làm phù hợp với năng lực, lứa tuổi. Phê phán, tố cáo những hành vi vi phạm quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin. Tham gia tuyên truyền, vận động, giáo dục, giúp đỡ những người xung quanh hiểu và thực hiện tốt các quy định của pháp luật về quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin. Một số việc các em nên làm đó là học tập, tìm hiểu các nội dung cơ bản của quyền, đóng góp ý kiến xây dựng trường lớp, phòng chống vấn nạn tin giả và cẩn thận khi đăng tải thông tin trên mạng xã hội. Chúng ta đã vừa tìm hiểu xong nội dung lý thuyết của bài 20. Tiếp theo cô sẽ hướng dẫn các em làm phần luyện tập trong sách giáo khoa. Bài 1. Em hãy cho biết các ý kiến sau đây đúng hay sai, vì sao? Ý kiến A. Công dân đóng góp ý kiến về những vấn đề chung của đất nước, xã hội là thực hiện quyền tự do về ngôn luận, báo chí. Trả lời. Ý kiến này là đúng. Việc đóng góp ý kiến về những vấn đề chung của đất nước, của xã hội là công dân tự thực hiện để nói lên những suy nghĩ, cảm nhận, quan điểm của bản thân mình, không chịu sự ép buộc, cưỡng chế của bất kỳ ai. Ý kiến B. Quyền được tiếp cận thông tin là quyền con người có thể tự do đọc, xem, nghe, kể bất cứ thông tin nào nếu muốn. Trả lời.
Ý kiến này là sai. Những thông tin như thông tin cơ mật của quốc gia, của cơ quan, tổ chức, cá nhân vân vân, công dân không được phép tiếp cận. Ý kiến C. Quyền tự do ngôn luận là quyền của công dân được tự do nói lên tất cả những suy nghĩ của mình ở mọi nơi, mọi lúc. Trả lời ý kiến này là sai. Việc thực hiện quyền này phải theo quy định của pháp luật. Cần có ý thức tôn trọng người khác và những quy tắc ứng xử chung, tôn trọng và bảo vệ Tổ quốc, không phải muốn nói gì cũng được. Ý kiến D. Khi thực hiện quyền tự do ngôn luận, báo chí tiếp cận thông tin, bắt buộc mọi công dân đều phải tuân theo những nghĩa vụ và pháp luật quy định về các vấn đề đó. Trả lời. Ý kiến này là đúng. Quyền không tách rời nghĩa vụ, phải tuân theo những nghĩa vụ nhất định để tránh những hành vi vi phạm pháp luật, gây ra những tổn hại đến lợi ích của cá nhân và tổ chức. Bài 2. Em có nhận xét gì về những hành vi sau đây? A. K luôn chủ động phát biểu ý kiến trong các cuộc họp ở lớp, ở trường và ở địa phương. Trả lời. Hành vi của K là đúng, vì hành vi đó đã phát huy tính tích cực quyền công dân của bản thân, đồng thời thực hiện tốt trách nhiệm của học sinh đối với trường lớp và quê hương đất nước. B. X từ chối bày tỏ ý kiến dù luôn được bố mẹ, thầy cô giáo khuyến khích. Trả lời. Hành vi của X không sai, nhưng không tốt, không thực hiện quyền của mình dù đã được mọi người tạo điều kiện, khiến cho mọi người không hiểu được suy nghĩ của X, làm X trở nên thụ động, khép mình và khó hòa nhập. C. N chủ động lên mạng tìm kiếm các thông tin cần thiết phục vụ cho học tập. Trả lời. Hành vi của N rất tốt và đáng được noi theo, thể hiện sự chủ động của N trong việc tiếp cận thông tin có ích, nâng cao hiểu biết cho bản thân và học tập tốt hơn. D. Y liên hệ tòa soạn báo B, yêu cầu họ đính chính thông tin sai lệch về mình trên báo. Trả lời. Hành vi của Y là thực hiện đúng quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin, nhằm bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của bản thân, tránh gây hiểu nhầm đáng tiếc. Bài 3. Em hãy đọc các tình huống sau và trả lời câu hỏi. Tình huống A. M xảy ra mâu thuẫn với A, bạn học cùng lớp, nên đã viết bài bày tỏ những cảm xúc tiêu cực về A và đăng lên một nhóm kín trên mạng xã hội. Bài viết của M đã nhận được nhiều phản hồi từ các thành viên trong nhóm, trong đó phần lớn các bình luận bày tỏ thái độ đồng tình ủng hộ M và có những bình luận xúc phạm A. Theo em, hành vi của các chủ thể trong tình huống trên có vi phạm quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin không? Vì sao? Trả lời. Hành vi của M và các thành viên trong nhóm là có vi phạm. Hành vi đó đã lan truyền những thông tin tiêu cực xúc phạm đến danh dự nhân phẩm của A. Tình huống B. Với mục đích trêu đùa, tăng lượng tương tác, Quy đã bịa ra một số thông tin giật gân không có thật rồi đăng tải lên mạng xã hội. Bài đăng của Quy đã được một số người chia sẻ lại nên lan truyền rất nhanh, khiến nhiều người hiểu nhầm và nảy sinh tâm lý hoang mang, lo sợ. Theo em, hành vi của Quy có vi phạm quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận, báo chí và tiếp cận thông tin không? Vì sao? Trả lời. Hành vi của Quy là có vi phạm. Hành vi bịa đặt thông tin giật gân, sai sự thật đăng tải lên mạng xã hội sẽ gây nên nhiều hậu quả xấu, vi phạm quy định của pháp luật. Bài 4. Em hãy xử lý các tình huống sau. Tình huống A. Gần đến ngày thành lập đoàn 26 tháng 3, lớp của Quy tổ chức một cuộc họp để thảo luận các nội dung chuẩn bị tham gia hội trại toàn trường. Trong cuộc họp, hai bạn H và D liên tục phát biểu ý kiến và có nhiều lời lẽ công kích, chê bai lẫn nhau. Nếu là lớp trưởng, trong trường hợp này, em sẽ làm gì để H và D hiểu và thực hiện đúng quy định của pháp luật về quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do ngôn luận? Trả lời. Nếu là lớp trưởng, em sẽ yêu cầu H và D dừng hành vi của mình, nêu lại mục tiêu cuộc họp và nhắc nhở các bạn thực hiện đúng, đồng thời giải thích cho H và D hiểu việc dùng lời lẽ công kích, chê bai lẫn nhau là không đúng, có thể dẫn đến những hành vi vi phạm pháp luật. Khuyên H và D không nên thực hiện những hành vi đó. Tình huống B. N đăng tải và chia sẻ lại thông tin từ hội nhóm trên các mạng xã hội mà không quan tâm thông tin đó đúng sự thật hay không. Nếu là bạn của N, em sẽ khuyên N như thế nào để bạn hiểu được tác hại và không lặp lại hành vi đó nữa? Trả lời. Nếu là bạn của N, em sẽ giải thích cho N hiểu hành vi của N có thể dẫn đến vi phạm pháp luật và gây nên những hậu quả tiêu cực khác. Khuyên N trước khi đăng tải một thông tin nào đó nên có sự chọn lọc, kiểm tra tính đúng đắn của thông tin
và ngừng đăng các thông tin không rõ đúng hay sai. Nội dung bài học của chúng ta đến đây là hết. Cô giáo Minh Ngon cảm ơn quý vị khán giả và các em học sinh đã chú ý theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các em ở những video tiếp theo.